Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Dojin. The Savage is Loose là một bộ phim chính kịch Mỹ năm 1974 do George C. Scott sản xuất và đạo diễn. Đây là một bộ phim tâm lý độc đáo, khơi gợi nhiều tranh cãi với nội dung táo bạo và phức tạp. Phim kể về một gia đình 3 người bị mắc kẹt trên một hòn đảo hoang vắng sau một vụ đắm tàu. Người cha được George C. Scott thủ vai, người mẹ Trish Dever và cậu con trai David, John David Carson. Khi thời gian trôi qua, những căng thẳng về tâm lý và giới tính bắt đầu bộc lộ, đẩy mối quan hệ gia đình vào vùng nguy hiểm của đạo đức và xã hội. Sau đây là nội dung diễn biến của bộ phim. Câu chuyện bắt đầu với vụ đắm tàu, buộc gia đình 3 người trôi dạt vào một hòn đảo xa xôi. Không còn hy vọng được giải cứu, họ buộc phải chấp nhận thực tế sống trên đảo và cùng nhau xây dựng một cuộc sống mới. Người cha với bản năng sinh tồn mạnh mẽ, nhanh chóng đảm nhận vai trò lãnh đạo. Ông hướng dẫn gia đình săn bắn, hái lượm và dựng nhà từ những vật liệu tự nhiên. Trong khi đó, người mẹ cố gắng duy trì một môi trường gia đình, trấn an David và giúp cậu cảm thấy an toàn giữa tình thế tuyệt vọng. David lúc này chỉ là một đứa trẻ, phụ thuộc hoàn toàn vào cha mẹ. Cậu dành phần lớn thời gian để học hỏi từ cha và phụ giúp những công việc nhỏ trên đảo. Nhiều năm trôi qua, David dần trưởng thành. Cậu trở thành một chàng thanh niên khỏe mạnh và độc lập. Tuy nhiên, sự cô lập hoàn toàn với thế giới bên ngoài đã bắt đầu để lại những ảnh hưởng tâm lý sâu sắc. Căng thẳng gia tăng khi David bắt đầu thắc mắc về các mối quan hệ và sự tồn tại của mình. Trong môi trường không có bất kỳ ai ngoài cha mẹ, bản năng tự nhiên của một chàng trai trẻ trở thành nguồn gốc của những xung đột không thể tránh khỏi. Người cha nhận thấy sự thay đổi trong cách David nhìn mẹ mình, trở nên cảnh giác và căng thẳng. Trong khi đó, người mẹ, dù cố gắng duy trì một thái độ bình thường, cũng cảm thấy khó xử trước sự phát triển tâm lý và tình cảm của con trai. Tình hình trở nên căng thẳng khi mối quan hệ giữa David và cha mình xấu đi. Người cha, vốn là biểu tượng của quyền lực và trật tự, cảm thấy bị đe dọa bởi sự trưởng thành của con trai. David ngược lại, bắt đầu thách thức quyền uy của cha mình và bộc lộ sự bất mãn khi bị kiểm soát. Đỉnh điểm của bộ phim xảy ra khi mâu thuẫn giữa cha và con trai bùng nổ thành bạo lực. David bị ham muốn tình dục với mẹ mình thiêu đốt. Điều này đã gây ra rạn nứt giữa anh và cha anh, đến mức họ săn đuổi nhau để giành tình cảm của người phụ nữ duy nhất trên đảo. Người mẹ bị kẹt giữa hai phía. Bà vừa cố gắng duy trì sự cân bằng trong gia đình, vừa phải đối mặt với cảm giác tội lỗi và trách nhiệm trước những gì đang xảy ra. The Savage is Loose không chỉ là câu chuyện sinh tồn, mà còn là một tác phẩm đầy tham vọng về bản chất con người, ranh giới đạo đức và những gì xảy ra khi các quy tắc xã hội bị phá vỡ. Bộ phim đặt ra câu hỏi khó chịu với cách chúng ta nhìn nhận các mối quan hệ và bản năng tự nhiên, nhưng đồng thời cũng khiến người xem tự vấn với sự phức tạp của con người khi bị đẩy vào tình huống tuyệt vọng. Bộ phim khép lại trong không khí nặng nề và ám ảnh. Những sự kiện xảy ra trên đảo không chỉ phá hủy mối quan hệ gia đình, mà còn để lại dấu ấn sâu sắc lên từng nhân vật. David, dù trưởng thành, giờ đây đối mặt với nỗi cô độc và những vết thương tâm lý khó lành. Người mẹ sống trong sự đau khổ và dằn vặt, còn người cha phải gánh chịu hậu quả của những quyết định của mình. Bộ phim không đưa ra lời giải đáp rõ ràng, để lại cho khán giả cảm giác trăn trở về bản chất con người, mối quan hệ gia đình và cách con người đối mặt với bản năng trong những tình huống cùng cực. Sự căng thẳng tình dục trong The Savage is Loose là một yếu tố trung tâm, phản ánh cách mà hoàn cảnh cô lập có thể làm đảo lộn hoàn toàn các chuẩn mực xã hội và đạo đức. Phim không chỉ mô tả bản năng tự nhiên của con người, mà còn khám phá cách chúng ta đối mặt với các mối quan hệ trong những tình huống vượt ngoài sự kiểm soát. Sự căng thẳng tình dục trong phim không được thể hiện một cách lộ liễu, mà thông qua những ánh nhìn, lời nói và hành động ám chỉ. Sự thiếu vắng những chuẩn mực xã hội khiến David tự nhiên hướng cảm xúc tình dục về phía mẹ mình. Đây không phải là một hành động cố ý, mà là hậu quả của sự cô lập và bản năng con người. Người mẹ, dù cố gắng giữ khoảng cách, nhưng cũng không thể tránh khỏi cảm giác tội lỗi và bối rối khi phải đối mặt với tình huống này. Bà là nguồn an ủi và sự dịu dàng duy nhất đối với David trong thế giới cô lập này. Tuy nhiên, khi David trưởng thành và bộc lộ những cảm xúc phức tạp, người mẹ phải đối mặt với một tình huống mà bà không được chuẩn bị để xử lý. Ban đầu, bà cố gắng duy trì ranh giới rõ ràng,
Nhưng sự cô lập kéo dài và áp lực từ cả hai phía khiến bà dần rơi vào tình trạng mâu thuẫn nội tâm sâu sắc. Người mẹ phải đối mặt với cảm giác tội lỗi và xung đột đạo đức. Bà yêu con trai mình nhưng không thể chấp nhận cách mà David nhìn nhận mối quan hệ này. Đồng thời, bà cũng chịu áp lực từ người chồng, người đang ngày càng kiểm soát và căng thẳng hơn trước tình huống này. Sự căng thẳng tình dục giữa hai vợ chồng cũng xuất hiện khi người cha cảm thấy bị đe dọa bởi David. Ông trở nên bảo thủ hơn, kiểm soát vợ chặt chẽ hơn, nhưng điều này chỉ làm tăng thêm sự ngột ngạt và căng thẳng trong gia đình. Sự căng thẳng này không chỉ đến từ bản năng, mà còn từ những thay đổi tâm lý và cảm xúc trong hoàn cảnh đặc biệt này. Người cha dần mất đi sự tin tưởng và cảm thấy bất lực khi không thể kiểm soát được các mối quan hệ trong gia đình. Mặc dù mối quan hệ giữa cha và con không mang tính tình dục trực tiếp, nhưng sự cạnh tranh tiềm ẩn về quyền lực và vai trò trong gia đình khiến mối quan hệ này bị bóp méo. Người cha nhìn David không chỉ là một người con mà còn là một đối thủ trong bối cảnh các mối quan hệ trên đảo. Ban đầu, ông là người bảo vệ và hướng dẫn David trong việc sinh tồn. Tuy nhiên, khi David trưởng thành, vai trò này dần bị lung lay. David, với bản năng của một người trẻ tuổi, không còn nhìn cha mình như một biểu tượng tuyệt đối. Sự căng thẳng gia tăng khi David nhận thức rõ hơn về giới tính và tình cảm của mình. Đặc biệt, David bắt đầu thách thức quyền lực của cha, dẫn đến những cuộc đối đầu mang tính biểu tượng về sự thay đổi quyền lực giữa hai thế hệ. Người cha không chỉ cảm thấy bị đe dọa bởi sự nổi loạn của David, mà còn nhận thấy con trai mình bắt đầu nhìn mẹ bằng ánh mắt khác, một ánh mắt pha trộn giữa tình cảm gia đình và ham muốn bản năng. Điều này khiến ông càng trở nên kiểm soát và cứng nhắc hơn, đẩy mối quan hệ cha con vào vòng xung đột không thể hòa giải. Bộ phim không đưa ra giải pháp rõ ràng, mà để lại một thông điệp sâu sắc. Khi các quy tắc xã hội bị phá vỡ, bản năng và cảm xúc con người sẽ trở nên phức tạp và đôi khi nguy hiểm, khiến những mối quan hệ tưởng chừng thiêng liêng trở nên mâu thuẫn và bất ổn. George C. Scott không chỉ là đạo diễn mà còn đảm nhận vai chính, mang đến một màn trình diễn đầy cảm xúc và mạnh mẽ. Nhân vật người cha vừa đóng vai trò bảo vệ, vừa trở thành nguồn gốc của căng thẳng tâm lý trong gia đình. Tris Van de Veer trong vai người mẹ thể hiện xuất sắc nỗi đau khổ và sự mâu thuẫn nội tâm khi phải đối mặt với tình huống bất khả kháng. John David Carson trong vai cậu con trai David cũng có màn hóa thân ấn tượng, đặc biệt trong việc thể hiện sự chuyển biến từ một đứa trẻ ngây thơ thành một người đàn ông bị giằng xé giữa bản năng và mối quan hệ gia đình. The Savage is Loose là một tác phẩm không dễ xem và cũng không dành cho tất cả mọi người. Phim táo bạo trong việc khai thác các chủ đề gây tranh cãi, nhưng đôi lúc thiếu sự tinh tế trong cách thể hiện. Dù vậy, đây là một tác phẩm đáng xem nếu bạn muốn tìm hiểu về các góc khuất của tâm lý con người trong những hoàn cảnh cực đoan. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.